Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Tập 17 bắt đầu từ chuyện Lý Huệ bị ba tên cùng phòng trộm đồ và bắt nạt, Lý Bảo Bình thì bị nhục mạ, diễn biến sau đó là Lâm Thủ Nhất bị đánh trọng thương, rồi đến Tạ Tạ bị Lý Trường Anh áp bức. Hiện tại chỉ còn nhân vật cuối cùng trong đoàn người chuẩn bị ra sân, đó là Vu Lộc, thái tử vong quốc của Lô Thị Vương Triều, một võ phu lục cảnh đỉnh phong. Lúc này đây, Vu Lộc đã có mặt tại tàng thư lâu của Sơn Nhai Thư viện, bởi vì Lý Trường Anh là người ưa thích đọc sách, cũng cực kỳ sở trường về đọc sách. Hắn chẳng những có khả năng xem qua là không quên được, mà còn có thể suy một ra ba, đúng nghĩa là một hạt giống đọc sách chân chính. Vì vậy, tàng thư lâu mới tinh của Sơn Nhai Thư viện chính là nơi hắn thích nán lại nhất. Tàng thư lâu không cấm người vào ban đêm. Đêm nay, Lý Trường Anh đang một mình cầm đuốc soi đêm để đọc sách, thì đột nhiên ngẩng đầu lên, mỉm cười hỏi: "Ngươi là Vu Lộc phải không? Tìm ta có việc gì sao?" Vu Lộc hai tay lồng vào trong ống tay áo, thiếu niên cao lớn này có thói quen hơi khom lưng, cười tủm tỉm gật đầu đáp: "Có chút việc." Lý Trường Anh trong bộ nho sam trông ngọc, thụ lâm phong đứng dậy, vẻ mặt đầy ý cười lên tiếng: "Mời nói." Vu Lộc từ trong áo đưa một bàn tay ra, ném mạnh một cái túi cho Lý Trường Anh, bên trong chứa đầy bạc. Lý Trường Anh nghi hoặc hỏi: "Đây là..." Bất chợt, Lý Trường Anh cảm thấy toàn thân căng cứng như lâm đại địch. Chỉ thấy vị thiếu niên cao lớn vốn luôn để lại ấn tượng nho nhã lễ độ, người vật vô hại kia đang chậm rãi tiến lại gần, nụ cười càng thêm rực rỡ. "Đây là tiền mua thuốc của ngươi, nếu như không đủ, cứ cho ta nợ trước nhé." Lý Trường Anh nhìn thiếu niên cao lớn đang tiến về phía mình, tuy trong lòng tràn đầy cảnh giác, luồng hạo nhiên khí trong cơ thể tự nhiên sinh ra, làm hai ống tay áo phồng lên, nhưng vị hiền nhân nho gia trẻ tuổi nhất đại tuy này vẫn ôn tồn nói: "Ta biết ngươi và bọn Lý Huệ là đồng hương, cùng nhau đi xa cầu học, ngươi muốn đòi lại công đạo cho họ cũng được, nhưng có thể nói đạo lý xong rồi mới đánh không? Nếu ngươi nói thắng được ta thả không hoàn thủ, mặc cho ngươi đánh hai quyền cũng cam tâm tình nguyện." Thế nhưng Vu Lộc vẫn không dừng bước, nụ cười không đổi, chỉ buông một câu khiến Lý Trường Anh không hiểu ra sao: "Hồi còn đi học xa, lúc gác đêm ta luôn trực nửa đêm về sáng, thế nên chuyện nói đạo lý cứ gác lại đó đi, sau này nếu có cơ hội gặp tiểu sư thúc của Lý Bảo Bình, ngươi tự đi mà hỏi hắn, tối nay ta không rảnh giảng đạo lý với ngươi." Giữa hai người chỉ còn cách nhau 5 bước. Vu Lộc dẫm ra một bước khá dài, cười nói: "Đánh thì phải cẩn thận một chút, đừng để ta đấm một quyền đã tắt điện. Đến lúc đó hại ta ký nợ quá nhiều, mà muốn vay tiền tên kia rồi quyệt nợ thì phải là bạn cực thân mới được, ta thì chưa đủ tư cách đó." Lời vừa dứt, theo bước chân thứ hai của Vu Lộc nện mạnh xuống, Lý Trường Anh cảm nhận được mặt đất truyền đến những tiếng rung trầm đục, kinh đạo thấm sâu xuống lòng đất chứ không hề tán loạn trên bề mặt, khiến khí thế nhìn qua không mấy kinh người, nhưng càng như vậy, Lý Trường Anh càng kinh hãi. Bước chân này cho thấy sức nặng của thiếu niên trước mắt, tuyệt đối là một võ phu thuần túy, ít nhất đã là 4 cảnh, không thể xem thường. Trong đầu vừa có nhận định, Lý Trường Anh đã kịp vận chuyển linh khí trong người như hồng thủy vỡ đê. Luyện khí sĩ vừa dưỡng khí vừa luyện khí, bẩm sinh có ưu thế hơn võ đạo nội gia quyền, lại thêm tu thân dưỡng khí nên thọ mệnh dài hơn võ nhân rất nhiều. Huống hồ, Lý Trường Anh từ nhỏ đã có phúc duyên lớn, được một vị tông sư luyện khí sĩ đại tùy ưu ái truyền thụ bí thuật trường sinh, cảnh giới tăng vọt, dù chưa đến tuổi 18 đã đạt tới động phủ cảnh, tương đương với cấp 6. Nếu Lâm Thủ Nhất ở thư viện Sơn Nhai là một khối ngọc thô chờ mài giũa, thì Lý Trường Anh đã là một khối ngọc bích thành hình, trong ngoài thấu triệt. Mắt thấy Vu Lộc sát tới trước mặt, Lý Trường Anh bí mật ra hiệu bằng thủ thế, sau đó tiêu sái lui lại mấy bước, hai ngón tay khép lại dựng trước ngực như thế đứng kiếm của kiếm tu. Một thủ thế đơn giản nhưng qua tay Lý Trường Anh lại mang vài phần phong thái tông sư chính đại quang minh. Không chỉ vậy, trong thư lâu, từng tia linh khí màu xanh nhạt đột ngột sống dậy như cá gặp nước, điên cuồng ùa về Lý Trường Anh. Lý Trường Anh khẽ quát: "Khởi trận!" Theo lời cả vị hiền nhân này, xung quanh hắn xuất hiện những thanh trường kiếm không vỏ trong suốt như pha lê, vây quanh một vòng cao thấp khác nhau, mười mấy đạo kiếm khí xoay chuyển chậm rãi. Những thanh tam thước thanh phong này ngưng tụ từ linh khí của hắn, tuy chưa thành thực chất nhưng sát khí đã xâm nghiêm, khiến người ta rùng mình. Vu Lộc đối phó cực kỳ đơn giản và bá đạo, quyền đi thẳng tắp, như thích nhị đâm xuyên trận địa. Lý Trường Anh mỉm cười, chỉ hai ngón tay về phía Vu Lộc, ba đạo kiếm khí lập tức lao tới, định dùng mũi kiếm chặn đứng thiếu niên. Vu Lộc, người trước đó chỉ lộ ra tu vi 4 cảnh, đột nhiên gia tốc, một bước dẫm nát gạch đá, một quyền phá không, kiếm khí vỡ vụn trong nháy mắt, ba đạo kiếm khí còn chưa kịp bày trận uy hiếp đã bị Vu Lộc đấm nát ngay trên đường biến hóa trận hình. Lý Trường Anh hơi biến sắc, rồi bước sang ngang, vẫn giữ vẻ ung dung phong lưu của thư sinh nho gia, đồng thời điều khiển số kiếm khí còn lại dàn trận bên thân. Vu Lộc tung một cú đá ngang quét tới, tất cả kiếm khí bên trái Lý Trường Anh đồng loạt nổ tung, gợn sóng xung đột trong không khí khiến tầm mắt hắn nhòe đi. Lý Trường Anh bắt đầu nổi nóng, tại sao Vu Lộc này lại ra tay độc ác, dồn người vào đường cùng như vậy? Hắn hừ lạnh một tiếng, thi triển cương bộ trong phạm vi nhỏ. Ngay trước khi cú đá hiểm hóc kia chạm vào vai, đã kịp xích hình hoán vị, đổi chỗ cho Vu Lộc. Vu Lộc xoay người trên không, khí hải trầm xuống, vừa chạm đất đã như chuồn chuồn lướt nước, lao vọt về phía trước, không một tiếng động.
Tốc độ nhanh đến mức Lý Trường Anh không kịp mượn thế thiên địa, đánh dốc toàn bộ linh khí trong người, không lùi mà tiến, tung song quyền nghênh chiến. Dù là luyện khí sĩ, nhưng lúc này khí thế của Lý Trường Anh như rồng như hổ, lực sát thương không hề thua kém đòn toàn lực của một võ phu cấp 4 cấp 5. Hắn dùng thủ đoạn phòng ngự của kiếm tu, thuật xúc địa của đạo gia, rồi lại dùng quyền thuật của binh gia để cận chiến, thật khiến người ta mở rộng tầm mắt. Con đường hắn đi là tập hợp sở trường bách gia, đúc vào một lò, dạ tâm và chí hướng đều cực cao. Hai nắm đấm chạm nhau trực diện, vang lên một tiếng nổ lớn. Vu Lộc sừng sững bất động, còn Lý Trường Anh lùi lại mấy bước, hai tay buông thõng, sắc mặt trắng bệch, đầy vẻ không thể tin nổi. Vu Lộc tiếp tục áp sát, hoàn toàn không có ý định dùng tay. Giữa lúc đó, đột ngột vang lên một tiếng thở dài già nua, từ khoảng cách hơn 20 trượng, cách nhiều giá sách, một đạo kiếm quang trắng tuyết bỗng rực sáng, thanh phi kiếm bay lượn, lắt léo qua các lối đi, nhanh như chớp lao thẳng tới Vu Lộc. Thiếu niên cao lớn không dừng bước, trong gang tấc nghiêng người né tránh phi kiếm, rồi dùng một tư thế quái dị tiếp tục lao về phía trước, giọng nói già nua kia lộ vẻ tức giận, còn không thu tay. Thanh phi kiếm không kịp quay đầu, liền dùng chuôi kiếm thay mũi kiếm, bay ngược trở lại truy kích sau lưng Vu Lộc. Vị kiếm tu ẩn thân kia biết rằng nếu quay đầu, phi kiếm sẽ mất thời gian, có thể khiến hạt giống đọc sách của đại tùy bị thương nặng, nên không màng phong thái kiếm thuật nữa. Vu Lộc nhảy lên, dẫm chân vào giá sách bên phải, lấy đà lao tới, vừa né được phi kiếm sau lưng, vừa tung một quyền từ trên cao giáng xuống đầu Lý Trường Anh. Lý Trường Anh lúc này đã chuẩn bị cho tình huống xấu nhất, thầm niệm một câu kinh điển của Nho gia. Ngay khi Vu Lộc dậm lên giá sách, hàng loạt văn tự từ các cuốn cổ thư trong thư lâu đồng loạt bay ra, tụ hội trước mặt Lý Trường Anh thành một dòng suối chữ lấp lánh, tỏa ra khí tức thần thánh vô ngần. Thiếu niên đang rơi xuống từ trên không vẫn giữ sắc mặt bình thản, tiếp tục một quyền giáng xuống, quyền ấy trực tiếp chặt đứt dòng suối, đánh nát tất cả văn tự. Tiếp đó, Vu Lộc tung một cú đá trúng bụng Lý Trường Anh, vị học sinh số 1 của thư viện bị đá bay xa mất trượng, trượt dài trên sàn gỗ. Một lão giả áo xám xuất hiện bên cạnh Lý Trường Anh, thanh phi kiếm lơ lửng bảo vệ. Lão hốt hoảng bắt mạch cho hắn, thấy bị thương không nhẹ nhưng không nguy hiểm tính mạng mới thở phào, nhưng rồi lại giận dữ nhìn Vu Lộc, tuổi còn trẻ sao tâm địa ác độc thế, ngươi có biết? Lão khựng lại vì Vu Lộc vẫn đang chậm rãi tiến tới, dù lão đã lộ diện, Vu Lộc dụ ống tay áo, mỉm cười. Đạo lý nằm ở chỗ Lý Hoè chưa tìm thấy tượng đất, ở chỗ Lý Bảo Bình phải nghe những lời nhục mạ, ở chỗ kẻ đáng lẽ phải xin lỗi thì lại chẳng hé răng nửa lời. Đạo lý không nằm ở một câu nói hời hợt của động phủ cảnh Lý Trường Anh, càng không nằm ở thanh phi kiếm, luôn luôn đến muộn một bước của tiền bối đây. Lão giả tức đến run râu, vội cho Lý Trường Anh uống đan dược rồi đứng phát dậy. Tốt lắm, lão phu muốn xem lát nữa ngươi nằm đo đất thì còn đạo lý gì để giảng. Vu Lộc tủm tỉm cười, ta thua thì đương nhiên không nói nhảm nửa chữ, lúc đó tự khắc có kẻ đến giúp ta giảng đạo lý. Có điều hắn hơi chậm chạp, ai bảo hắn tạm thời không có mặt ở đây chứ. Lão giả định ra tay nhanh gọn trong 3 chiêu, nhưng khi quan sát kỹ Lý Trường Anh, lão bỗng biến sắc. Quyền pháp của thiếu niên này cực kỳ quái lạ, khiến khí hải của Lý Trường Anh không những không bình ổn sau khi uống đan dược mà còn có dấu hiệu bạo tẩu mãnh liệt hơn. Đây là hiện tượng nước biển chảy ngược, cực kỳ hung hiểm đối với động phủ cảnh, có thể hủy hoại căn cốt tu hành cả đời. Vu Lộc cười hỏi, tiền bối thấy khó xử sao, là muốn cứu Lý Trường Anh trước hay là muốn đánh gục ta trước? Lão giả nghiến răng, quyết định đánh nhanh thắng nhanh, nhưng Vu Lộc còn ngang ngược hơn, dẫm ra 3 bước khiến gạch đá nổ tung, buộc lão phải chiến đấu. Đồng tử lão giả co rụt lại khi nhận ra khí thế của thiếu niên đột ngột thăng hoa như là sát thần lâm thế. Lão kinh hãi thốt lên, võ phu lục cảnh. Luyện khí sĩ quan hải cảnh như lão tuy mạnh, nhưng đối mặt với một võ phu thuần túy cấp 6 đang liều mạng, quả thực là một trận chiến sinh tử. Vu Lộc nhìn lão giả, ánh mắt đầy vẻ giễu cợt, thầm nghĩ trong lòng, ta cầu xin ngươi hãy lợi hại thêm một chút đi. Kết quả trận chiến này, Vu Lộc từ võ phu 6 cảnh đỉnh phong thông qua trận chiến với kiếm tu quan hải cảnh đã đột phá lên 7 cảnh, đánh trọng thương lão kiếm tu này, bản thân cũng bị thương tương đối nặng. Không biết kẻ địch tiếp theo ra sân sẽ là cảnh giới gì, nhưng mà điều đó đã không còn đáng ngại nữa rồi, bởi vì đêm nay cũng là đêm mà Thôi Đông Sơn đi đến Sơn Nhai Thư Viện. Vậy thì bây giờ hãy xem học sinh đắc ý của Trần Bình An sẽ khuấy tung kinh thành đại tùy này lên như thế nào, làm thế nào để đòi lại công bằng cho đám Lý Bảo Bình. Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.